Hello everybody, we are Bảo Khang, Nghiêm Quỳnh Anh, Nhật Minh, Ái Hân and Kiều Anh. This is Mr. Quý Vương, who is Khang father and helped us invite our manager for the interview. And finally, this is Mr. Anh Tuấn, our manager for the interview with the manager project. Let's start. Anh hiện nay là phó giám đốc phụ trách toàn bộ hoạt động sản xuất tại công ty, điều hành hết các dây chuyền sản xuất liên quan trong công ty. Những công việc của anh này thì công việc chính nhất là mình tham gia hoạch định chương trình mục tiêu kế hoạch hành động trong một năm của doanh nghiệp. Thứ hai là xây dựng các cái kế hoạch để triển khai cho các cái bộ phận đảm bảo làm sao mà đạt được mục tiêu cho công ty. Thứ ba là phải quản lý về mặt quản trị chất lượng theo để cho đơn vị. Đấy là nó văn hóa doanh nghiệp của một cái doanh nghiệp thực hiện song song hai chức năng. Một là quân sự quốc phòng, nhiệm vụ quân sự quốc phòng, và hai là thực hiện nhiệm vụ sản xuất kinh doanh. Bên anh là đơn vị quân đội làm kinh tế. Đó, bây giờ mà các bạn mà thuyết minh về doanh nghiệp quân đội làm kinh tế thì nó rất nhiều cái để nói. Và bên anh cho nên cái văn hóa doanh nghiệp bên anh nó có nhiều cái rất khác. Và cái khác đầu tiên là gì? Cái khác đầu tiên là phải nói đến kỷ luật quân đội và nghĩa tình quân đội. Văn hóa doanh nghiệp nó xây dựng trên nhiều cái nền tảng, nhưng mà ở cái doanh nghiệp mà song song hai nhiệm vụ kinh tế quốc phòng và sản xuất kinh doanh như thế này thì nó có hai cái nền tảng kỷ luật quân đội. Ở ngoài thì người ta cũng có kỷ luật, doanh nghiệp có kỷ luật quân đội là kỷ luật cao nhất. Người đó, nhân lực là nguồn nhân lực. Thứ hai là trang thiết bị. Thì cái này thì nó thực ra nó cũng như là những cái điều các em được học. Những cái yếu tố bên trong của doanh nghiệp là con người này, trang thiết bị, ngành nghề kinh doanh này, ngành nghề kinh doanh mà công ty đang hoạt động đó. Đấy thì trong đó thì là trong ngành nghề kinh doanh thì nó có cái vị trí hiện tại là cái gì, doanh nghiệp đang ở đâu, mình muốn tới đó thì mình biết mình đang ở đâu. Như vậy. Rồi tình hình tài chính, một doanh nghiệp hoạt động phải có tiền, tài chính là làm sao. Rồi trong mỗi cái đấy thì mình phải có điểm mạnh, điểm yếu của mình này. Từng cái yếu tố đó, cái điểm mạnh, điểm yếu. Nhân lực thì điểm mạnh là gì, điểm yếu là gì, tài chính điểm mạnh, điểm yếu là cái gì. Đấy, còn những yếu tố bên ngoài, những yếu tố bên ngoài là những cái mà mình phải xác định rằng là có những cái mình không có tác động để thay đổi được, có những cái mình tác động để thay đổi được. Thì những yếu tố bên ngoài mình phải có. Thứ nhất là thể chế chính sách đối với cái ngành nghề kinh doanh của mình. Đấy, cái thứ hai là tình hình kinh tế của đất nước. Nên ví dụ bên anh đang làm cái dịch vụ logistics, tức là phục vụ các cái dịch vụ vận tải, vận chuyển, lưu thông hàng hóa, lưu kho, lưu bãi đối với hàng hóa. Thì tình hình chiến tranh thương mại Mỹ Trung này nó ảnh hưởng gì đến mình trong cái năm nay, rồi năm sau nó tiếp tục như vậy hoặc nó mạnh hơn nữa thì nó sẽ ảnh hưởng như thế nào. Đấy là những cái yếu tố bên ngoài mà mình sẽ phải, mình không thay đổi được nó, nhưng mà mình phải có phương án để mình. Thế thì có ba cái yếu tố mà đối với một người mà anh cần. Nãy anh cũng nói rồi, thứ nhất là cái khả năng kiến thức, họ có làm được cái việc đó không. Cái thứ hai là cái kỹ năng của họ có những gì để thực hiện cái việc đó. Đầu tiên là kiến thức, người ta hiểu cái đó là cái gì không. Cái thứ hai kỹ năng gì để họ có thể làm việc. Và cái thứ ba là cái thái độ của họ có muốn làm. Đấy, đầu tiên đó là giao đúng người. Cái thứ hai đó là
khi đã giao đúng người rồi thì mình có rất nhiều cái cách để mình để giúp cho họ, để họ thực hiện. Người lãnh đạo phải đi cùng với người ta. Anh lấy ví dụ như là thực hiện một cái việc, giao một cái việc đó thì bản thân anh sẽ ngồi cùng với cái người đó để bàn thì cái này thì em có làm được không, em dự kiến là làm như thế nào, anh cho em thời gian để em suy nghĩ. Đấy, và em xây dựng cho anh một cái kế hoạch em làm, em có vướng mắc gì không, và anh sẽ giúp tháo gỡ những vướng mắc đó. Đó là trước khi thực hiện là đều phải như vậy. Còn trong quá trình thực hiện thì quan tâm liên tục. Thứ nhất là kiểm tra, đánh giá, kiểm tra rồi lắng nghe báo cáo và đánh giá xem là họ làm như vậy đúng chưa, khó khăn thực tế là cái gì, nguyên nhân của nó, và mình đưa ra cái hướng cùng với họ để tháo gỡ. Mục đích là để hoàn thành công việc, và cái cuối cùng là khích lệ. Khi đã hoàn thành rồi thì rõ ràng là phải có những cái cơ chế, ví dụ như là thưởng, nhiệm vụ đó quan trọng, nhiệm vụ đó khó khăn, thưởng nóng, rồi tuyên dương, công khai như vậy. Thì và cái quan trọng nhất là ghi nhận, mình thực sự mình ghi nhận cái đóng góp của họ. Giao quyền nó rất quan trọng. Giao quyền này phải chọn đúng người, đúng những người có năng lực này, giao có trách nhiệm, giao có cái máu lửa để thực hiện cái nhiệm vụ đó ra. Đấy, thứ hai nữa là cái việc bám sát để đôn đốc, để kiểm tra, để mà kịp thời thay đổi. Thì đó là điều quan trọng. Kể cả cấp trên, cấp cao hay cấp trung, cấp dưới thì đều phải làm những cái công việc đó. Tức là phải xác định là cái nào là cái nguy hiểm, cấp bách, cái nào là cái nguy hiểm đấy nhưng mà chưa phải cấp bách, và cái nào là cái ít nguy hiểm. Đấy, thì mình sẽ chia ra để trị. Nó như một cái nguyên tắc chung để giải quyết tất cả mọi vấn đề là chia ra để trị từng cái một. Nguyên nhân của nó là gì, rồi nguyên nhân đó xuất phát từ đâu, những cái yếu tố nào gây ra nguyên nhân đó, rồi các cái con người hoặc là các phòng ban liên quan nào nó gây ra cái khó khăn đó, để mình giải quyết từng cái. Đấy, giải quyết từng cái một như vậy thì cuối cùng là cả một cái lớn nó thông. Đấy. Hiện nay thì năm 2016 thì anh được giao một cái nhiệm vụ khá là khó khăn, một cái công ty con của bên đây thì sau 3 năm liên tục thua lỗ, hoạt động kinh doanh liên tục là thua lỗ. Thế thì năm thứ tư thì anh được giao nhiệm vụ là giám đốc công ty đó là bằng cách làm sao nó phải là có lợi. Là đầu tiên là con người, là giải quyết vấn đề con người. Các mối quan hệ trong công ty đó mình cũng lại chia ra để trị thôi. Con người thì mình sẽ giải quyết từng bước đối với những con người, những người ủng hộ mình thì mình tranh thủ hết sức. Còn những người ta chưa ủng hộ mình, người ta chưa tin tưởng mình thì mình lại phải có những cách để mà từ từ thay đổi quan điểm của họ, từ cái việc chống đối mình chuyển sang cái việc ủng hộ mình để cùng nhìn chung vào cái hướng phát triển bền vững. Mặt kinh doanh, khách hàng, đấy, anh tiếp xúc rồi là anh khẳng định lại cái năng lực, chất lượng dịch vụ như thế nào, rồi xây dựng các cái chính sách dành cho họ để thay vì họ sử dụng dịch vụ đơn vị khác, đưa họ đến sử dụng dịch vụ của mình. Đó về mặt khách hàng, rồi về mặt trang thiết bị để phục vụ sản xuất mình thay đổi để mình theo cái hướng là tăng cái hiệu quả nó như thế nào. Đấy, rồi tài chính đang là vay kiểm soát chi phí nó đang lỏng lẻo như vậy, mình siết lại như thế nào.